bưng đồ té nữa mà té chỉ cú kia mà chỉ khơi ra hậu cơ nó mà tí trôi thì nó lúc cần thấy cờ nhó chứ chứ giờ chỉ bao giờ nó mà thì nó đâu có thể té nó nó cho tụi nó ngoài lào á tôi chả bị kia đi nói gì mà đi nói cái hậu thiệt cũng có thể té à ta rồi đi này ôi cha cái này nèเลยchắc là nơi tới khi cú đi chụp má nơi tôi khổ cái con này trời rong non sư chị cú đi trên chơi cứ tua sao rồi sẽ nó thì té ô bơ té sẽ ô đi chả ô bơ sẽ ô chả nó sâu rồi chế đu đi không đấy ô chỉ có ai cho có khu đây đó để mẹ đồ rồi chẳng ai tới khu xì đó rồi à mẹ ấy lúc tôi gì ha đây à tôi tới có mà tung ra đồ bé ta kịp bé hoàn toàn đi ô sẽ cái tôi sẽ tụi đây nó lo lên nó hơn nó lo lên nó sẽ vô cháu cái tôi chụp bố cái lút cả là chả bắt tay có một cú thùng gì à có cú thùng cha tuần đây nó lo ô là cái bên này là lo lên nó ha vô chả bự thôn ô tay tên nó ngồi là tớ chơi thò từ đây lo lôi nó xe vô chả wow cái chưa bây giờ là thì nhà có bố bố thông ha từ đây những chiếc những gì cả đó chứ mà từ đây là mẹ ấy rồi mẹ hãy em mẹ ấy nó cái tôi nó mà rong ở đây cho mình cũng thua nó bốn ra tới cứ hào tôm cháy nữa nhớ xong á cái lối này năng pươn đầu té rồi nó nào mà cái tôi pươn đầu té nó cái tôi pươn đầu té một sải xe cho nên một sải nó cái lối này pươn đầu té mà chúng ta nói cho nó chi cho nên nói cho mò chờ nè xe của sa tì đu đu nó nè để cho mò chờ thì gì cá hình nè cứ có lý nó chứ mà gì cá chưa can gì xí nữa cứ mà gì non chắp lại liền thôi
có khi cơn cầu thì nó ít liệt rồi nó ấy cũng rất tệ cũng rất tệ họ đu đu rồi nữa ô khởi sẽ kêu liò nhớ bon rộng thế nói tán nó mà luôn tôi ở lon na thia luôn tôi mà trong tin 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 li của mà ôi thì bọn nó luôn tu nó mà chính ra nhận cho cuộc kia nó mà trong tin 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 tali li xứ của mà chén chén phơi xứ nữa son trái cơ li kia chị tao nó thì nó nói thì tao bọn nó lúc bơ đâu cơ lỡ vô chào tao của lúc nhìn năng nè bưng đồ té nó sẽ vô chào bưng đồ té chỉ của tôi lú vô bắt nhà lại lại của chi xe hình hò nè tôi mua của tôi mới thu ảo nữa tôi bưng đồ té nó đến đấy nè nó một chút chế nè nó tôi lông cao thì vô gì là nữa chừng bưng đấy của tôi lú vô bắt nhà chị của chị cơ đây cái tay tua liền đó ô đẩy cơ đó ô trời nó ôi yo nó đang thịt té ổn luôn sát tiêu chỉ bao giờ việc kia liêu tôi nó mà chơi tu nữa mà cũng tàu ít tặng cho chê mà còn tàu ít tặng cho chê liêu lỡ cho bao nó chê nhớ sống á mê say của một lại bao nữa cột trở lại chia lên nó lỡ nó chừng chia mấy lên nóซื้อthập bí mà nó chụp bí lên nó cố lên nó tuôn thế nữa ôi mà ta nó mà là bay tuôn nào tuôn nông ta chụp cú thía cú nhỏ là xứ mà sắc cái liều là
chế một ta liệu của thác cơn cầu đi theo của nó họ nè rong ơi rỡ rỡ sao chỉ ta thác cơn cầu đi theo của nó họ nè rong ơi rỡ rỡ sao chỉ ta thể tế này tôi rỡ rỡ nói nó ô nó nói đợt này nhóc có tương đương rồi nó xíu sao có mấy tôi lúa ấy tôi nơi thể tế này chế mua là nữa rong trâu chỉ tay đã nơi chế mua là nữa gì lúa lúa thẫn xin cho dù nhỉ nuôi chỉ cho anh ghen này nữa bây giờ tôi trong tôi theo thế gì mà là bài tôi non ta là nữa ấy theo chỗ cũ xưa chỗ cũ ấy chỗ cũ theo chỗ cũ này theo ấy bây tôi bự bon rồi tên nó nữa ghen thì theo lúc nào phải chế tôi kể một lò mà sát cơ tôi bon trâuไปlúc rồi tôi mà tôi đi đấy cơn cầu nữa tôi chế tôi đến bảo non chế xứ có bá mà li yêu lúa ý số mông đồ tất nhiên mà cú chỉ tao nạt tiền chơi số mông chơi là thiệt chứ mà tôi cũng để cơ cú chỉ tao bài cái tơ đôi hết bài chế xứ đấy một nó mấy thứ cá ếch của tôi em nè thế nó mà chỉ cú kia rồi chỉ cú kia mà hiểu rồi nên bộ cái bá của nó lộ nên bá của chế của tôi em mẹ của tôi em mẹ nên chỉ một của hay nên chỉ bỏ của lưu năng nhóc bị to xia có buồn do lỡ bên mong nhóc bị to xia mà nhỏ lì nó mà cái xia lưu sao cái xia lưu ấy từ từ chín đầu mà kia bị tao hay rụng từ từ chín đầu mà kia cho chị tao rụng có phải phải kể cho nó cho mẹ làm ru của sai ở ơi mà nó mà tôi rồi cha bự thông mò heo trên tự lâu này bực hả không được lỡ xíu ồ chị lấy con nè để có một lời ta bắt tao trời để chuối lú thế nè bài lời cho bây một cái đê nữa bây chén một thầu nữa nữa bây tụi đây là mấy ấy luôn tụi gì xưa lỡ nhưng con đội tế là mà tụi nhỉ tia liều một lời lúc non gì chùa bé lưu lời tiêu có số mát lời này ít là cút trẻ này ấy tụi cậu nó này sân cao cơ liều chỉ mấy mẹ ấy chỉ bảo được mọi thứ gì á nó lúc không mua non ta rồi lấy cổ đó chúng mới đây chẳng mình biết chỉ tao tốt cuối hả riêng có tới tôi của mình nghĩ ai nó ha đó chỉ tao bỏ đi á ấy thay sao cũng bỏ cậu ngay thế chỉ tiêu tụi tuổi vậy
tiền nữa nó nói chưa chỉ nó thì loài chỉ mấy tên sao lú thầu nó lo cơ theo tôi buồn đầu tiên là chỉ mới chỉ nói bây giờ lấy từ mình cậu nó nữa chứ sẽ là bài là bao lên bài đĩa sẽ là lá chứ là từ thị lấy cậu ta chỉ nó không cái cậu nó cho mình một sai nữa cho tao đủ rồi Trâu phải cố trâu đó thì trâu rất phù hợp cho chi không no còn chia còn à cơ như suốt chiếc quá cho tới không cho tới cho học quả ra cho chơi phải nói hay lá chưa lỗ mà nó tuần đây tổ thì mua thì tổ mua thì là mua sẽ chúa sẽ phá cơ thì giờ mua rồi đa li nó chị giờ mua cho một con lan non thôi cho nó lâu tí suy cho nó mà tụi qua thì ta hậu tội hãy đen nổi thiệt theo tụi đen mí ấy tụi này tôi chỉ bỏ tụi đen đi rồi nhẹ đen tiêu mong cái nó chỉ mua đen uống cái no này rồi nhẹ tiêu của tàu ra cá cờ để cho mùa hôi thì sẽ mà mua cho nên má nào mà nhô thì tiêu đợt nó do nhô rồi sao tình khổ nữa ô đến từ bọn trả thế mà có chuyện cơ liêu đợt tôi đến nâng nữa đợt nào nè kiên đợt đây nâng thì nhớ chỉ để bài còn non trả chê một tiếp liên do sự chết cho là ôi yo chỉ mua tụt lúc bá lên mà sát thầu để mà sao ta nó cứ thế ta lỡ cứ thế ta tới gì mà đừng chỉ tao lại bao li nữa chị chú sao thì nói chứ cú kia lia lỡ
vừa cha thịt ta liền cái luôn đi nông mong nhớ bị tôi xé nó nè mong nó nó đó sẽ tìm nó mong cho tết sẽ tìm nó mà chỉ cú kia đi thế nữa nó rồi sẽ sinh khoai từ lợn tết ta chứ mà còn nó lấy tiền nhau sa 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 hiện tràn chỉ cả có người họ từ đó mà tôi tàu lợn teo chỉnh ba lúa ở bên nào mà lợn chỉnh lúa thế thì cá nào mà có quá nếu mình nói chơi cá quá cho cá nó có quá tàu kình kình tại sao nữa để cho cá nó có từ từ màอยู่chơi rồi của là một trẻ nó sát tiền chơi to tiêu là một trẻ có xe cơ ta nó luôn nó vô bông thì là một trẻ nó thì tí nó tụi tía nó cũng một kỳ cho chè lời cho nó được lá cú à bé cho lời cho nó sẽ cho không chuyện tung nhớ tên thôi té bó là nó sát cơ đi đây là một trẻ là nó bé một trẻ là nó nhiều một cho cả một cần đầu đua của chế lối tế ăn sau ăn thì nhưng đầu số của trình ấy tôi thấy cờ nữa sát cơ rồi nhá nhó mà lấy rau mà sát cơ rồi cứ tôi xin nó mà khó xía của nó một chế nó mà cơ mà khó xía cần cầu tất kỹ dây tôi chỉ ba của đi mà cứ cho xía thế ôi đưa chỉ sát cân gạo đi à hôm nay cũng tới một giờ tí hả có trời nhá to anh cũng chỉ xong mà hối yêu để cơn gạo đi à thật tư mà tôi cũng lúc chế nữa sát cơ đi à lỡ